Cho anh em chiêm ngưỡng một tí về vẻ đẹp của em cây cáp này khi mà gắn vào con bàn phím K550V3 này nhé. AB, spin that bitch. Mặc dù chỉ là bàn phím 300k thôi nhưng mà lắp bộ cây cáp này vào phải gọi là xuất sắc luôn anh em ạ. Mình sẽ để link bộ cây cáp này và con bàn phím này ở trong cái giỏ hàng phía dưới góc bên trái nhé. Và đây là một số chế độ LED cơ bản của con bàn phím K550V3 này. Mặc dù chỉ là LED Rainbow thôi nhưng mà với 300k thì như thế này phải gọi là cực kỳ ngon rồi anh em à. Cộng thêm một bộ cây cáp búp đinh nữa chỉ với giá 150 thôi là anh em đã có được một con bàn phím đẹp như thế này.